Xin chào các bạn. Đây là tiểu bang duy nhất ở Mỹ bị chia làm hai mảnh và nối với nhau bằng một cây cầu khổng lồ bắc qua eo Mackinac, nơi từng là trung tâm công nghiệp sôi động với biệt danh là thủ phủ ô tô nhưng lại sở hữu những hòn đảo cấm phương tiện này. Và chỉ cần rời khỏi thành phố là bạn đã thấy những bãi cát trắng, những ngọn hải đăng cổ hay những khu rừng xanh bạt ngàn trải dài đến tận chân trời. Đó chính là Michigan, tiểu bang ẩn chứa những câu chuyện lịch sử, những khung cảnh thiên nhiên ấn tượng và cả những bí mật mà ít người biết đến. Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình khám phá những sự thật thú vị về Michigan, những điều bạn có thể chưa từng nghe nhưng chắc chắn sẽ khiến bạn nhìn tiểu bang này theo một góc nhìn hoàn toàn khác. Cuộc chiến ngớ ngẩn với Ohio. Mọi chuyện bắt đầu từ một sai lệch bản đồ. Cụ thể là vào năm 1835, cả hai bên đều tuyên bố chủ quyền đối với một mảnh đất tranh chấp dọc theo biên giới, có tên là Toledo. Mục đích là nhằm kiểm soát cửa sông Maumee và các cơ hội vận chuyển nội địa, cùng với vùng đất nông nghiệp màu mỡ ở phía Tây, được cả hai coi là tài sản kinh tế có giá trị. Lúc này thì Michigan mới chỉ là một vùng lãnh thổ thuộc lãnh thổ Tây Bắc rộng lớn hơn. Nhưng thay vì một cuộc giao tranh đẫm máu, thì trận chiến lại được ví như một màn diễn hài ngoài trời khi cả Michigan và Ohio đều đưa lực lượng của mình đến đứng đối mặt bên bờ sông Maumee rồi chửi bới và chế nhạo lẫn nhau. Một lần duy nhất có tiếng súng vang lên thì thực ra cũng chỉ là bắn chỉ thiên. Còn sự cố nghiêm trọng nhất là một vụ tấn công bằng dao vào một sĩ quan và may mắn là không ai thiệt mạng. Cuối cùng thì Michigan đã nhượng bộ và đổi lại quyền kiểm soát khu vực Toledo cho Ohio. Dù vậy thì họ vẫn được an ủi khi nhận được vùng đất rộng lớn hơn ở phía Bắc, chính là 3/4 phía Tây của bán đảo Thượng. Tới ngày 26 tháng 1 năm 1837 thì Michigan được kết nạp làm tiểu bang thứ 26 khi gia nhập với tư cách là một tiểu bang tự do. Sau đó thì nó nhanh chóng phát triển trở thành một trung tâm công nghiệp và thương mại, thu hút dòng người nhập cư châu Âu, đặc biệt là từ Phần Lan, Macedonia và Hà Lan. Vùng đất hình bàn tay. Với diện tích rộng khoảng 250.493 km² và có vị trí đặc biệt khi nằm tại trung tâm vùng Ngũ Đại Hồ, Michigan giáp với các tiểu bang là Ohio, Indiana, Illinois, Wisconsin và Minnesota, đồng thời thì chia sẻ biên giới với tỉnh Ontario của Canada. Đây còn là một tiểu bang đặc biệt được tạo nên bởi hai bán đảo, ngăn cách bởi eo biển Mackinac. Trong đó, bán đảo Thượng có diện tích 93.600 km², nổi bật với cảnh quan thiên nhiên hoang sơ, bao gồm các khu rừng rậm, núi cao, trong đó có dãy Porcupine, một trong những dãy núi cổ nhất thế giới. Dân cư tại đây thưa thớt, chủ yếu là người gốc Scandinavia và Canada, tạo nên một nền văn hóa đặc biệt được gọi là Yupper. Còn bán đảo Hạ có hình dáng giống như một chiếc găng tay, dài 446 km từ Bắc xuống Nam và rộng 314 km từ Đông sang Tây, tạo nên diện tích khoảng 104.020 km², chiếm khoảng 2/3 diện tích đất của Michigan. Địa hình nơi đây có bề mặt chủ yếu bằng phẳng, mặc dù có một số ngọn đồi và băng tích ở phía Bắc. Điểm đặc biệt là phần thăm được xem như ngón cái, nhô ra từ hồ Huron và tạo thành vịnh Saginaw. Trong khi bán đảo Leelanau nhô ra hồ Michigan và tạo thành hình ngón út của tiểu bang. Ngoài ra thì nơi đây còn có một số bán đảo đáng chú ý khác, chẳng hạn như bán đảo Keweenaw nằm ở phía đông bắc của bán đảo Thượng, nhô ra vào hồ Superior và là khu vực chủ yếu của vùng khai thác đồng Copper Country nổi tiếng. Thú vị hơn cả, từ lâu người dân Michigan đã dùng chính bàn tay của mình để làm bản đồ sống. Nếu bạn hỏi cư dân bán đảo Hạ sống ở đâu, thì rất có thể họ sẽ giơ tay lên và chỉ vào một điểm trên đó để xác định vị trí nơi ở của mình. Cầu treo dài nhất giữa các bến neo đậu ở Tây bán cầu. Eo Mackinac là vùng nước quan trọng nối liền hai trong số ngũ đại hồ là hồ Michigan và hồ Huron. Nó còn là nơi ngăn cách giữa hai bán đảo Thượng và Hạ của tiểu bang Michigan. Vì lẽ đó, một cây cầu treo với tên gọi Mackinac đã được xây dựng nhằm kết nối Saint Ignace ở phía Bắc và Mackinac City ở phía Nam. Đây cũng là một phần của xa lộ liên tiểu bang 75, có khả năng phục vụ 11.600 phương tiện qua lại mỗi ngày và là một biểu tượng nổi bật của tiểu bang Michigan. Được khánh thành vào năm 1957, cầu Mackinac có độ dài 8.038 m, rộng 20,9 m và chiều cao tháp lên tới 168 m. Ngay khi ra mắt,
Nó đã được công nhận là cầu treo dài nhất thế giới giữa các điểm neo và cho đến nay vẫn giữ kỷ lục là cầu treo dài nhất giữa hai tháp tại Tây bán cầu. Trong khi ở Đông bán cầu đã xuất hiện những cây cầu với nhịp chính dài hơn như là cầu Akashi Kakio ở Nhật Bản với chiều dài nhịp chính là 1.991m, nhiều hơn 883m so với 1.158m của Mackinac. Tuy nhiên thì nếu tính tổng chiều dài từ bờ bên này đến bờ bên kia thì cầu Mackinac vẫn vượt trội hơn. Hiện nay, nhịp chính của nó là nhịp cầu treo dài thứ 3 tại Mỹ và đứng thứ 27 trên thế giới. Với kiến trúc ấn tượng cùng với vị trí đặc biệt, cây cầu này không chỉ là kỳ tích kỹ thuật mà còn là niềm tự hào của tiểu bang Michigan. Đường bờ hồ nước ngọt dài nhất nước Mỹ. Nhờ vị trí địa lý đặc biệt, Michigan tỏa sáng như một viên ngọc xanh giữa lòng nước Mỹ, được bao quanh bởi hệ thống hồ nước ngọt rộng lớn và tuyệt đẹp. Tiểu bang này sở hữu hơn 11.000 hồ nội địa, trải rộng trên diện tích 3.380 km2 cùng với 99.910 km2 mặt nước thuộc ngũ đại hồ, qua đó mang lại cảnh sắc thiên nhiên đa dạng và đầy mê hoặc. Với hơn 5.292 km bờ hồ, Michigan là tiểu bang có đường bờ hồ dài nhất nước Mỹ, vươn ra tiếp giáp với 4 trong 5 ngũ đại hồ, đó là hồ Michigan, hồ Superior, hồ Huron và hồ Erie. Các bờ hồ tại đây được bao phủ bởi những bãi cát trắng mịn, vách đá cổ xưa, rừng thông xanh rì và những ngọn hải đăng cổ kính, tạo nên một không gian thiên nhiên hoang sơ và yên bình. Đặc biệt, tiểu bang này có khoảng 150 ngọn hải đăng, nhiều nhất trong số các tiểu bang của Mỹ. Với những ngọn hải đăng đầu tiên được xây dựng từ tận năm 1818 đến năm 1822, có vai trò để chiếu sáng vào ban đêm và là điểm mốc vào ban ngày để hướng dẫn an toàn cho các tàu chở khách và tàu chở hàng đi qua ngũ đại hồ. Với những vịnh nhỏ yên tĩnh, các bến cảng lịch sử và là nước trong xanh như ngọc của các hồ nước, Michigan trở thành một thiên đường nước ngọt, là nơi lý tưởng cho các hoạt động ngoài trời như chèo thuyền kayak, câu cá, bơi lội, đi bộ ven hồ và cắm trại. Sở hữu bờ hồ quốc gia đầu tiên. Ẩn mình ở bán đảo Thượng, Picture Rock Nation Lakeshore là công viên quốc gia nổi bật của Mỹ. Trải dài 68 km dọc theo bờ hồ Superior, công viên bao phủ một diện tích rộng lớn lên tới 296 km2 và cung cấp một tầm nhìn tuyệt đẹp ra bờ biển đồi núi, kéo dài từ Munising đến Grand Marais ở quận Alger. Điểm nổi bật nhất tại đây là khối đá sa thạch rực rỡ sắc màu, cùng với thác nước huyền bí và cồn cát chưa bị xâm hại, tất cả đã tạo nên một bức tranh thiên nhiên đầy sống động. Vì lẽ đó, nơi đây còn có tên gọi khác là Picture Rock. Những vách đá sa thạch này có niên đại lên tới 500 triệu năm với các vệt màu sắc rực rỡ đặc trưng do các khoáng chất như là sắt, mangan, limonite và đồng tạo ra. Nơi đây còn nổi bật với cấu trúc đá có hình dạng kỳ thú như là tháp pháo, mái vòm, thậm chí là hình người. Chúng đứng sừng sững như những tác phẩm nghệ thuật tự nhiên dọc theo bờ hồ. Với sự độc đáo vốn có, Picture Rock chính thức được công nhận là bờ hồ quốc gia đầu tiên tại xứ sở cờ hoa vào năm 1966 và hiện nay được quản lý bởi Cục Công viên Quốc gia. Năm 2023, nơi đây đón 910.939 lượt khách du lịch, trong khi kỷ lục trước đó là hơn 1.300.000 du khách vào năm 2021, đánh dấu sự phổ biến và sức hấp dẫn của địa điểm này đối với du khách. Công viên này cũng có ngọn hải đăng Au Sable, được xây dựng vào năm 1874 để cảnh báo các tàu thuyền sau nhiều vụ đắm tàu và là một trong những công trình cổ nhất còn tồn tại bên bờ hồ Superior. Dù là thủ phủ ô tô nhưng lại sở hữu hòn đảo cấm mô tô. Có vị trí nằm ở hồ Huron, tại đầu phía đông của eo biển Mackinac, giữa bán đảo Thượng và bán đảo Hạ của tiểu bang. Đảo Mackinac có diện tích đất liền là 48,8 km2, bao gồm cả diện tích mặt nước và từng là một trung tâm chiến lược của hoạt động buôn bán lông thú quanh vùng ngũ đại hồ. Vào cuối thế kỷ 19, nơi đây trở thành một điểm thu hút khách du lịch và là thuộc địa mùa hè nổi tiếng. Đáng chú ý, nó còn không cho phép xe cơ giới hoạt động, trái ngược hoàn toàn với biệt danh thủ phủ ô tô của Michigan, cũng như thói quen sử dụng xe cơ giới của mọi người. Lý do bắt nguồn từ năm 1898, khi những chiếc ô tô đầu tiên xuất hiện trên đảo. Lúc đó thì ngựa là phương tiện di chuyển chính và tiếng động cơ cùng với hình dáng lạ lẫm của ô tô đã khiến cho ngựa hoảng sợ và gây nguy hiểm cho người đi đường cũng như ảnh hưởng đến sinh hoạt trên đảo. Trước tình hình đó,
những người đánh xe ngựa đã kiến nghị lên chính quyền địa phương và thành công trong việc ban hành lệnh cấm ô tô vào ngày 6 tháng 7 năm 1898. Kể từ đó cho đến nay, lệnh cấm này vẫn được duy trì và M185 đã trở thành xa lộ duy nhất của Mỹ không cho phép xe cơ giới lưu thông. Thay vì ô tô, cư dân và du khách trên đảo sẽ di chuyển bằng cách đi bộ, đi xe đạp hoặc là dùng xe ngựa kéo. Dù chỉ có khoảng 500 người sinh sống, nhưng đảo Mackinac lại thu hút hơn 1 triệu khách du lịch mỗi năm nhờ vào vẻ đẹp thanh bình, không khí trong lành và không có tiếng ồn động cơ. Việc không sử dụng xe cơ giới cũng tạo nên một không gian độc đáo, mang lại cảm giác như quay trở về quá khứ. Điều này giúp hòn đảo trở thành một trong những địa điểm du lịch đặc biệt nhất nước Mỹ, nổi bật giữa thế giới hiện đại để khói bụi và giao thông ồn ào. Kinh đô quả anh đào của thế giới. Nằm bên bờ hồ Michigan, thành phố Traverse không chỉ nổi tiếng bởi vẻ đẹp nên thơ của vùng Ngũ Đại Hồ mà còn được mệnh danh là thủ phủ anh đào của thế giới. Sở hữu khí hậu ôn hòa đặc trưng do ảnh hưởng của hồ và đất đai màu mỡ, khu vực này là nơi lý tưởng để trồng anh đào chua. Do vậy, thành phố và các vùng lân cận ở Tây Bắc Michigan đã sản xuất hơn 75% lượng anh đào chua của Mỹ mỗi năm với sản lượng lên tới 100.000 tấn, cụ thể trong năm 2024 là khoảng 111.000 tấn. Traverse còn là điểm đến du lịch hấp dẫn với các vườn cây ăn trái, nhà máy rượu, bãi biển tuyệt đẹp và cảnh quan đồi núi thấp ven hồ. Đồng thời, lễ hội anh đào quốc gia được tổ chức hàng năm vào đầu tháng 7 cũng là một nét đặc trưng nơi đây, thu hút hơn 500.000 du khách từ khắp nơi đổ về. Sự kiện kéo dài trong vòng 1 tuần với các hoạt động sôi nổi như là diễu hành, thi ăn bánh anh đào, trình diễn máy bay, âm nhạc và hội chợ. Tất cả đều nhằm tôn vinh loại trái cây mang tính biểu tượng của vùng đất này. Ngoài ra vào năm 1987, những người tham gia lễ hội anh đào đã giành được một vị trí trong sách kỷ lục Guinness vì đã nướng chiếc bánh anh đào lớn nhất thế giới với đường kính 5,33 m và nặng 12,86 kg. Nó thay thế cho kỷ lục 9 năm trước đó là chiếc bánh tại Charlevoix, Michigan và bị thế chỗ bằng kỷ lục khác vào năm 1990. Bờ hồ với cát biết hát. Hiện tượng cát hát, hay còn gọi là cát huýt sáo hoặc là cát nổ, là một hiện tượng tự nhiên kỳ lạ với cát phát ra âm thanh đặc biệt, có thể được tạo ra khi mà gió thổi qua các cồn cát hoặc là khi có người đi trên đó. Để hiện tượng này xảy ra, một số điều kiện cần thiết phải được kết hợp, bao gồm các hạt cát phải có hình dạng tròn, kích thước từ 0,1 cho đến 0,5 mm, đồng thời cần chứa một lượng silica hay là silic dioxide nhất định và có độ ẩm phù hợp. Từ đó tạo nên âm thanh có tần số dao động quanh 450 Hz, tương tự như tiếng huýt sáo hoặc thậm chí là tiếng nổ nhẹ. Có nhiều lý thuyết giải thích cơ chế của hiện tượng này. Một số cho rằng tần số âm thanh phụ thuộc vào tốc độ gió, trong khi những người khác lại khẳng định độ dày của lớp cát khô trên bề mặt đóng vai trò quan trọng. Thêm vào đó, sự cộng hưởng giữa sóng âm chạy qua bề mặt cồn cát và lớp cát ẩm dưới đáy là nguyên nhân tạo ra âm thanh rõ ràng và to hơn. Ngoài tiếng huýt sáo đặc trưng, cát cũng có thể phát ra những âm thanh khác như là gầm rú hoặc là bùng nổ khi mà các hạt cát ma sát với nhau hay khi không khí bị nén giữa chúng. Tại Michigan, một trong những nơi nổi tiếng với hiện tượng ấy là bờ cát Outrane hay là bờ cát Grand Haven ở phía đông nam của hồ Michigan. Ngoài ra thì còn có một số khu vực quanh hồ Superior. Theo nghiên cứu, do cát ở những khu vực trên có hàm lượng silic dioxide hay còn gọi là thạch anh phù hợp với điều kiện tự nhiên cần thiết, từ đó tạo nên âm thanh độc đáo khi mà bị thổi hoặc là di chuyển. Chính sự đặc biệt của cát ở những bờ hồ này đã khiến chúng được gọi là cát hát. Thành phố ngũ cốc. Battle Creek là thành phố nhỏ nằm gần nơi hợp lưu của sông Kalamazoo và dòng suối Battle Creek. Nơi đây từng là vùng đất hoang sơ ở miền Tây Michigan, nơi những người định cư đầu tiên dừng chân vào thế kỷ 19. Nhờ vị trí thuận lợi và nguồn nước phong phú, thị trấn này nhanh chóng phát triển, nhưng chính vào cuối thế kỷ đó, một bước ngoặt lớn đã đưa cái tên Battle Creek vang xa toàn nước Mỹ, thậm chí là toàn cầu. Theo đó, tại nhà điều dưỡng Battle Creek, hai anh em John Harvey và Wilkes Kellogg, trong khi nghiên cứu về chế độ ăn uống lành mạnh, đã tình cờ phát minh ra món ngũ cốc ăn sáng. Năm 1894, họ khám phá ra cách làm ngũ cốc dạng vẩy, sau đó phát minh trở thành món cornflake nổi tiếng. Battle Creek còn là nơi Charles William Post bắt đầu sự nghiệp, sáng lập nên đế chế thực phẩm toàn cầu.
Ông cũng là người đầu tiên sử dụng cụm từ đường đến Wellville với ý nghĩa con đường chăm sóc sức khỏe có khởi nguồn từ chính nơi đây. Dựa trên nền tảng là món ăn tốt cho sức khỏe, ngũ cốc dần trở thành một phần không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực Mỹ. Battle Creek cũng vinh danh điều đó bằng lễ hội ngũ cốc quốc gia được tổ chức vào thứ Bảy tuần thứ 2 của tháng 6 hàng năm. Lễ hội Battle Creek cũng là một trong những sự kiện thú vị nhất của Michigan với bữa sáng ngũ cốc miễn phí, màn trình diễn ảo thuật, âm nhạc sôi động, nhà hơi cho trẻ và dĩ nhiên là không thể thiếu những bát ngũ cốc giòn tan đầy màu sắc từ Kellogg Post được phục vụ cùng với sữa tươi từ Prairie Farm Dairy, một doanh nghiệp địa phương. Lễ hội còn ghi danh vào sách kỷ lục Guinness Thế giới vào năm 1979 với danh hiệu bữa ăn sáng dài nhất thế giới khi hàng loạt các bàn ăn được xếp dọc theo đại lộ Michigan tạo thành một chiếc bàn khổng lồ trải dài khắp trung tâm thành phố. Ngày nay thì mặc dù bàn ăn đã không còn chạy dọc đại lộ, bạn vẫn có thể tham dự bữa sáng ngoài trời tại đại lộ McKinley. Tiểu bang sở hữu bưu điện trên nước. JW Westcott II là một con tàu hoạt động trên sông Detroit với chiều dài 14 m, trọng tải 14 GT và có lịch sử bắt đầu từ năm 1874. Con tàu do thuyền trưởng John Wood Westcott sáng lập với mục đích ban đầu chỉ là một chiếc thuyền chèo dùng để tiếp tế hàng hóa cho các tàu thủy đang di chuyển trên sông. Đến năm 1895, dịch vụ này được mở rộng để bao gồm cả việc chuyển phát thư từ. Từ đó thì con tàu dần trở thành một phần quan trọng trong mạng lưới bưu chính của Mỹ. Ngày nay thì nó vẫn mang tên người sáng lập như một cách tri ân và tiếp tục thực hiện sứ mệnh độc đáo ấy. Điều khiến cho JW Westcott II đặc biệt là việc nó được vận hành như một bưu điện nổi chính thức của cơ quan bưu điện Mỹ với mã zip riêng biệt là 48.222, đồng thời thì đây cũng là mã zip duy nhất trên toàn nước Mỹ dành riêng cho một con tàu. Nó thực hiện chức năng chính là chuyển thư từ đất liền đến các tàu đang di chuyển trên sông Detroit. Để gửi thư cho một thủy thủ đang lênh đênh trên sông Detroit, người gửi thư chỉ cần ghi địa chỉ theo dạng tên tàu, bưu điện hàng hải, Detroit, Michigan, 48.222. Bức thư sau đó sẽ được JW Westcott II tiếp nhận và chuyển lên tàu mục tiêu bằng cách thả xô buộc dây ngay khi hai tàu tiếp cận giữa dòng nước. Điều đáng nói là trong thời gian hoạt động, tàu từng gặp sự cố nghiêm trọng vào năm 2001 khi bị cuốn vào luồng nước xoáy dưới cầu Ambassador do ảnh hưởng từ tàu chở dầu MT Cecil Knudsen, khiến cho thuyền trưởng và một thủy thủ thiệt mạng. May mắn là sau khi được trục vớt và sửa chữa, JW Westcott II đã quay lại hoạt động, tiếp tục giữ vững vai trò là biểu tượng lịch sử và độc nhất vô nhị của ngành bưu chính Mỹ. Xưởng ô tô từng là xưởng sản xuất vũ khí lớn nhất thế giới. Từ lâu, Michigan đã được mệnh danh là thủ phủ của ngành công nghiệp ô tô Mỹ với trung tâm là Detroit, nơi sinh ra những tượng đài như là Ford, General Motors và Chrysler. Khởi nguồn từ đầu thế kỷ 20, nhờ vào tầm nhìn cách mạng của Henry Ford với dây chuyền sản xuất hàng loạt, Detroit bùng nổ trở thành biểu tượng công nghiệp của cả nước Mỹ. Hàng chục nghìn công nhân đổ về đây, biến Michigan trở thành trái tim cơ khí của cả nước, không chỉ trong sản xuất mà cả trong thiết kế, nghiên cứu và phát triển công nghệ ô tô. Trong Thế chiến thứ hai, với nền công nghiệp ô tô phát triển sẵn và dễ dàng chuyển đổi sang sản xuất vũ khí, Detroit đã có một cuộc chuyển mình ngoạn mục khi từ thủ phủ ô tô nhanh chóng trở thành xưởng vũ khí lớn nhất thế giới. Theo đó, các nhà máy từng sản xuất xe dân dụng được chuyển đổi để chế tạo máy bay ném bom, xe tăng và hàng loạt các khí tài quân sự khác. Chẳng hạn như nhà máy Willow Run của Ford đã sản xuất máy bay B-24 Liberator với tốc độ đáng kinh ngạc với một chiếc mỗi giờ. Từ năm 1940 đến năm 1945, Detroit đã sản xuất hơn 8.600 chiếc B-24 và hơn 660.000 xe Jeep, góp phần quan trọng vào chiến thắng của phe đồng minh. Sau chiến tranh, ngành công nghiệp ô tô Mỹ tiếp tục đóng vai trò chủ lực nhưng dần đối mặt với cuộc khủng hoảng. Đỉnh điểm vào năm 2009 khi cuộc khủng hoảng tài chính đã đẩy General Motors và Chrysler đến bờ vực phá sản, nhưng quyết định hỗ trợ tài chính của Tổng thống Barack Obama đã cứu sống hai hãng xe này. Chỉ trong vòng 2 năm, ngành ô tô Mỹ phục hồi ngoạn mục, tạo ra hơn 115.000 việc làm mới và giành lại thị phần đầu tiên kể từ năm 1995. Ngày nay, Detroit đã bước sang kỷ nguyên xe điện. Dù đối mặt với đình công, chi phí cao và cạnh tranh từ Tesla, nhưng vẫn nỗ lực giữ vai trò trung tâm công nghiệp về công nghệ xanh. Trong khi ở bên kia biên giới, thủ phủ ô tô của Canada là Windsor cũng chịu ảnh hưởng nặng từ chính sách thuế của Tổng thống Donald Trump
khiến cho chuỗi cung ứng ô tô xuyên biên giới với Detroit có nguy cơ gián đoạn. Cánh quạt gió khổng lồ. Tại thị trấn ven hồ Montague có một công trình đặc biệt nằm ở góc phố Dowling và Water, đó là cánh quạt thời tiết lớn nhất thế giới. Cánh quạt gió tượng trưng cho sự tương tác với thời tiết và đặc biệt là gió, yếu tố quan trọng trong ngành vận chuyển hàng hóa bằng tàu buồm. Nó được chế tạo vào năm 1984 bởi Thomas Fletcher. Với chiều cao ấn tượng 14 m, nặng khoảng 1,59 tấn và mũi tên gió dài tới 7,92 m, công trình này cực kỳ nổi bật với kích thước khổng lồ. Dù hiện nay không còn chính thức giữ danh hiệu lớn nhất thế giới, nhưng nó vẫn là một điểm nhấn nổi bật và độc đáo, thu hút sự tò mò của nhiều du khách khi đến thăm tiểu bang Michigan. Nhưng điều khiến cho công trình này trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở kích thước ấn tượng mà còn ở câu chuyện lịch sử đằng sau. Trên đỉnh cánh quạt là hình mô phỏng tàu buồm Ella Ellenwood, một con tàu chở gỗ có thật từng hoạt động mạnh mẽ trên ngũ đại hồ vào thế kỷ 19. Con tàu này thuộc sở hữu của thuyền trưởng Thomas Flagstad, quê ở Montague, và từng đóng vai trò quan trọng trong việc vận chuyển gỗ xây dựng từ Milwaukee và Chicago trong thời kỳ phát triển công nghiệp. Vào năm 1901, khi đang trên đường đến Milwaukee, tàu đã gặp bão và bị đánh chìm gần bờ. Thủy thủ đoàn may mắn thoát nạn, còn bảng tên bằng gỗ của tàu trôi dạt hơn 96,56 km và được tìm thấy ở White Lake vào mùa xuân kế tiếp. Dù thời gian đã trôi qua và danh hiệu lớn nhất thế giới có thể đổi chủ, nhưng trong hành trình tìm kiếm những điều kỳ thú ở nước Mỹ, cánh quạt gió ở Montague vẫn được xem là một điểm dừng chân đáng giá. Thánh giá lớn thứ hai thế giới. Cross in the Wood là một nhà thờ Công giáo thuộc vùng Indian River của tiểu bang Michigan. Điểm nhấn chính của nhà thờ này là cây thánh giá gỗ lớn cùng với tượng Chúa Kitô bằng đồng do nhà điêu khắc Marshall Frederick thực hiện. Với chiều cao lên tới 16,76 m, đây là cây thánh giá lớn thứ hai trên thế giới, chỉ sau cây thánh giá cao 18,29 m tại Bathtown thuộc Kentucky. Còn cây thập tự giá lớn nhất trong Cơ đốc giáo nằm ở thung lũng Fallen của Tây Ban Nha, cao tới 150 m. Khuôn viên nhà thờ còn có các công trình nổi bật khác như là chặng đằng thánh giá cùng 14 bức tượng thể hiện giai đoạn cuối cùng của cuộc đời Chúa Giêsu. Tại giáo xứ Cross in the Wood, các chặng đằng thánh giá nằm ở bên ngoài, với điểm nhấn chính là bức tượng Chúa Giêsu phục sinh hoặc là chặng đằng thánh giá thứ 15. Tại đây còn có bảo tàng búp bê nữ tu, sở hữu bộ sưu tập búp bê mặc trang phục truyền thống lớn nhất của các cộng đồng tôn giáo nam nữ tại Mỹ. Nó được tạo nên từ năm 1945 do bà Sally Rogalski sưu tầm. Bộ sưu tập bắt đầu với 243 búp bê và hiện đã có 525 búp bê cùng với 20 mannequin đại diện cho hơn 217 dòng tu. Với những đặc điểm đặc biệt như thế, nơi đây đã trở thành một trong những nhà thờ nổi tiếng và được viếng thăm thường xuyên nhất ở Michigan, thu hút từ 275.000 cho đến 325.000 lượt khách mỗi năm. Cậu bé 16 tuổi lập kỷ lục Guinness. Eric Cuban Jr., một chàng trai 16 tuổi đến từ bang Michigan, đã lập 2 kỷ lục Guinness thế giới nhờ có bàn chân và bàn tay lớn nhất trong số các thiếu niên còn sống hiện nay. Với chiều cao 2,08 m, bàn chân dài tới 34,3 cm và bàn tay dài khoảng 23,2 cm, kích thước vượt xa trung bình của lứa tuổi. Vì lẽ đó, cậu phải mang giày cỡ 23, trong khi cỡ giày trung bình của nam giới trưởng thành chỉ là từ khoảng 8,5 cho đến 9. Ngay từ nhỏ, Eric đã nổi bật với chiều cao vượt trội. Khi mới học mẫu giáo, cậu đã nhận ra mình khác biệt về vóc dáng. Đến lớp 5, cậu bé không thể tìm được bất kỳ đôi giày nào vừa với chân trong các cửa hàng thông thường. Do đó, gia đình buộc phải đặt riêng những đôi giày chỉnh hình đặc biệt, có giá lên tới hơn 1.500 đô la mỗi đôi. Điều này khiến cho Eric và mẹ quyết định nộp đơn đăng ký xác lập kỷ lục Guinness với hy vọng có thể thu hút sự chú ý của các hãng giày để giúp cho cậu có được những đôi giày phù hợp. Trong một video của Guinness, cậu chia sẻ: "Tôi muốn truyền cảm hứng để mọi người dám là chính mình. Tôi không muốn phải che giấu bất cứ điều gì." Sau khi câu chuyện lan tỏa trên mạng xã hội, huyền thoại bóng rổ Shaquille O'Neal đã tặng cho Eric một đôi giày thể thao cỡ lớn, trong khi các thương hiệu như là Puma và Under Armour cũng bắt đầu sản xuất giày cho riêng cậu. Lấy cảm hứng từ hành trình của mình, Eric cùng với mẹ thành lập The Big Shoe Network, một tổ chức phi lợi nhuận giúp cho những người gặp khó khăn trong việc tìm giày dép và quần áo đúng kích cỡ. Và trên đây là sự thật thú vị về tiểu bang Michigan.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.